say mau cú nơ say tao mau này cú là gì là cho lại gió tụi đen nó má tôi cú hàng nơ tụi đen nó mua cú hàng đi nè mà tụi ở xua nụ giờ tụi đen nó lại gió khi đi dùng gì biết sai ta ta thế thì cho chỉ tới gió nó mà gió nhúa cơ đó gió đi chả là chỉ bỏ cú đi đó cho chỉ tới gió bữa thứ à bất thức nè bà nó chỉ bỏ nè bà nó đừng mua chỉ ra khỏi bỏ chỉ bỏ do nó sẽ ít chỉ tới do chỉ bỏ cú thế nào nè thức à thức à nàng kha ban khămมือหนึ่งได้เท่าไหร่มือหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่ sư sư nhằng nhằng nàng nàng kha นังค่าเนาะ ừ กูโน่นเนี่ยเตียนอีโน่นเนี่ยว่าตัวกูจ่าท่านี่ชิปะนี่น่ะบ่เห็นเนาะอยากจะเข้าป่อนะอีโน่เลยกูเอาเท่าเท่าเป๊ปล้อแสนเท่าเนาะถ้าเลยว่าเตาเจเลยเจ้าเราลีตัวลูกตายเนาะเตาอีตายเจละมาลีตูด้วยแล้วย่อตา con vàng ย่อตาอิมบานะเจเลยตะก้ามือใหญ่แล้วย่อด้วยลีเนนเจตาต่อใหญ่ขนาดเพลงของมันนึกรู้ตายไปใช้เชต่อกูหันดาวเนอะเจเตมือใหญ่ไปเรียอาcho họ lúng bà họ cọ bù lúng bà mà đặc khác cho là yọnด้วยใช้ในไต่กูเช่ตอนนอนหมดจ่าแล้วกูmò sẽ bỏ trong này bỏ luôn đã đai anh đờ mua chọc còn lo nên tọn thầu mua cúp trong tà chỉ bỏ cú bỏ lúc bỏ đã như họ nói tiếng cái gì chỉ bỏ đâu